Trong lúc huấn luyện viên Park Hang-seo cùng các học trò bay sang UE vào sáng mùng 4 tháng 1 bắt đầu cho hành trình gây sốt ở vòng chung kết ASEAN Cup 2019, tờ Đông Á News của Hàn Quốc đã đăng tải bài phỏng vấn rất thú vị cùng nhà cầm quân người Hàn Quốc ngay trong những ngày đầu năm. Trong đó, ông chia sẻ khá nhiều suy nghĩ về hơn một năm gắn bó với bóng đá Việt Nam. Lo bị sa thải chỉ sau 8 tháng mở đầu cuộc trò chuyện, huấn luyện viên Park Hang-seo không giấu nổi cảm xúc về những gì vừa trải qua với bóng đá Việt Nam, đặc biệt khi ông góp phần tạo nên sự cuồng nhiệt ở đất nước hình chữ S. Người hâm mộ Việt Nam có lý do để ăn mừng cuồng nhiệt như vậy vì chuỗi thành công kéo dài từ giải U23 châu Á đến AFF Cup 2018. Hình ảnh cổ động viên Việt Nam tràn ra đường gợi cho tôi nhớ về Hàn Quốc ở World Cup năm 2002. Mọi người tận hưởng không khí tuyệt vời cùng nhau. Cảm giác vô địch sau thời gian dài chịu nhiều khó khăn thực sự rất đặc biệt, huấn luyện viên Park Hang-seo chia sẻ. Nhà cầm quân 60 tuổi thú thực đã cảm thấy lúng túng và sợ hãi khi nhận được sự yêu mến quá to lớn và đột ngột. Tôi lo lắng rằng nếu chẳng may thành tích của đội tuyển kém đi, tình yêu ấy có thể biến mất. Nhưng tôi không được phép để trốn tránh. Đối mặt, tinh thần trách nhiệm và bình tĩnh đón nhận kết quả là nhiệm vụ của nghề huấn luyện viên. Thậm chí, khi có thông tin tôi nên tính toán ra đi khi còn ở đỉnh cao vinh quang, tôi nghỉ hợp đồng với Liên đoàn bóng đá Việt Nam, VFF, có thời hạn đến tháng 1 âm 2020. Tuyển Việt Nam đã có cái kết trọn vẹn cho năm 2018, nếu tôi nghĩ đến sự nhẹ nhõm về tinh thần, ra đi là đúng đắn. Nhưng không, tôi phải giữ lời hứa. Không chỉ lời hứa với VFF, đó còn là lời hứa với người hâm mộ bóng đá Việt Nam. Tôi sẽ ở lại đến khi hết hợp đồng. Trong cuộc đời, tôi đã trải nghiệm rất nhiều cung bậc cảm xúc nhưng năm 2018 thực sự tràn ngập phép màu. Trước khi tới Việt Nam, tôi đã tìm hiểu và được biết 80% người tiền nhiệm bị sa thải trước thời hạn hợp đồng. Tôi cũng lo mình sẽ rơi vào hoàn cảnh tương tự, bởi tôi không phải người đặc biệt. Tôi cũng rất lo lắng, cứ nghĩ sẽ bị sa thải sau 8 tháng làm việc thì thật thảm họa, nhà cầm quân người Hàn Quốc trải lòng. Phải tiếp tục học hỏi trước rất nhiều lời tân bốc sau 3 chiến tích khá tốt với bóng đá Việt Nam, huấn luyện viên Park Hang-seo khẳng định ông vẫn đủ tỉnh táo để nghiêm khắc với học trò trên sân tập. Tôi cần những người trợ lý vì không thể làm việc một mình. Tôi có kinh nghiệm ở World Cup và K-League nhưng tôi vẫn phải tiếp tục trau dồi, học hỏi. Với các học trò ở Việt Nam, tôi tiếp cận họ theo cách đơn giản và truyền cho họ những bí quyết của mình. Tờ Đông Á News cho rằng huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn trung thành với lối chơi đã làm nên thương hiệu của tuyển Việt Nam suốt 12 tháng qua. Đó là phong cách thi đấu sói săn mồi. Sói tấn công đối thủ theo bầy đàn, khi con mồi khỏe mạnh, sói không giết ngay mà luôn tìm cách cắn xé, khiến con mồi đuối sức dần theo thời gian trước khi kết liễu. Lối chơi của tuyển Việt Nam dưới thời huấn luyện viên Park áp dụng đúng cách thức đó. Chỉ có một đối thủ nhận ra để quyết tâm phá được lối chơi của huấn luyện viên Park Hang-seo trong suốt một năm qua, đó là đội tuyển Hàn Quốc ở ASEAN 2018, báo Đông Á News bình luận. Chẳng ngại nếu nhỏ bé trước những đối thủ hứa hẹn rất cao lớn như Iran, Iraq và Yemen, nhiều người lo ngại cho các tuyển thủ vốn nhỏ bé của Việt Nam. Với tôi, bóng đá là cuộc chiến. Dù không phải lúc nào bạn cũng có thể chiến thắng, bạn phải thắng nhiều nhất có thể. Không cần phải thấy buồn bã nếu vóc dáng nhỏ bé. Cơ thể nhỏ gọn, tốc độ tốt và nhanh nhẹn là hay nhất, huấn luyện viên Park Hang-seo bộc bạch.